đây đúng một điểm hạnh phúc cũng như là giúp cho đôi bạn trẻ trong năm tình viên mãn. Những cái một người làm chương trình thì trên đọc những bài tập để chúng ta đã được gia đình của cha. Vâng, với lớn người làm chương trình cũng như MC Trường Quang cũng như âm thanh ánh sáng của Bình Thường rất thân được chào đón tất cả quý vị để trở về đây tại mảnh đất thôn Nậm Mòn, xã Thông Nguyên, tại Gia Định. Một người 18 đôi mươi, một người xinh đẹp xinh tươi hơn mình và thật sự là chúc xuân vì hạnh phúc đầu mình. Em xin em đến cuộc mình sinh đúng là ai chắc cánh cho chim bay bởi tổ, ai phở với cho đôi bạn trẻ yêu nhau nhìn nhau chẳng biết nói gì.
trưa ngày hôm nay. Xin một tràng vỗ tay thật lớn mời tất cả quý vị khách quý chúng ta để cùng chào đón sự hiện diện của đứa bạn trẻ tại sân khấu tình yêu trong buổi trưa ngày hôm nay. Qua sông thì phải có bến đò, lớn lên dựng vợ thì cũng phải có sự dặn dò của đôi bên. Vâng, sự hiện diện và dặn dò của bên phái đoàn họ nhà trai đã có mặt tại không gian trang trọng được lấy cũng như khán cảnh hoa ngày hôm nay rồi. Phía bên nhà gái đó là Bắc Bình hãy cùng hiện diện tại sân khấu ngày hôm nay. Xung quanh trại hồn trăng vàng lên cao, ai với lòng đã xuyến sao, nhìn anh biết nói thế nào sau đây, nhìn càng đắm ngắm càng say, cái say men rượu đã sang men tình, rằng anh đã được sinh ra và lớn lên trên mảnh đất chúng mình yêu nhau. Tất thân lời nói của chú rể làm cho con dâu vô cùng bối rối, con dâu chẳng biết nói gì, chỉ biết vứt ve tà áo kính trên tay, chân đi nhầm đất cỏ bay bên đường. Thôi đừng nói nữa anh ơi, em đến đây hiểu những lời của anh, đợi ngày gió bắc trăng thanh, đợi ngày buổi chín táo xanh em chờ, mà tình yêu của hai bạn không thể nói hết bằng thơ, bó công em đợi đang chờ là đây, về chung vui cái hai cặp hôm nay, có các quan toàn thể quây quần đại gia, có thức dân trà ngọt điểm thêm hoa, vậy thì đừng cho chúc đã gặp may, mừng cho gái nhá cùng chơi một nhà, vui lòng mẹ và ý cha, vui chị vui ta vui mình, và có những người làm chương trình, xin trân trọng kính mời tất cả quý vị hãy đứng lên sân khấu tình yêu ngày hôm nay, về lại chương trình xin bắt đầu tuyên bố lễ thành hôn của đôi trẻ. Champagne để chúng ta cùng vui những rượu champagne thắp lên tình yêu đẹp đẽ nhất của đôi bạn trẻ ngày hôm nay. Em hãy
trầu đỏ đấm lên, năm yêu xanh trái tay lên vợ chồng, người cho không đến tơ hồng, cho lòng bụng mặn nồng yêu thương.